là khi cơn mưa đang hạ, chỉ còn anh nơi đây là nhìn theo bóng em rời xa. Tình yêu đôi khi không như ta ước muốn, có mấy ai khi yêu trao hết trong con tim. Một người ra đi, một người hơn đi, bye bao lưu niệm. You can find ya. Vậy thì giờ đây sao ta không thể như ta đang mong để tình yêu ta xinh tươi như đóa hoa. Em gọi ly đang đã không đường về anh gọi em ngày mai được không? Đi qua bao phố phường đều cho nó có người gió người giông. Anh muốn nói đó là em đẹp hơn hết bất kỳ ai. Từ hôm nay em là số 1, còn gọi anh là hiếu thứ hai. Không thể là em chỉ yêu mỗi mình Hakken mà thôi. Nếu mà sau này em và Hakken có lựa chia tay ý, thì tất cả những người khác chỉ là sự lựa chọn để thay thế Hakken mà thôi. Thì ra lãng mạn không phải là mùa hè, lãng mạn là mùa hè bên em. Đi quá vội, anh đây sẽ đợi vì dừng bao nhiêu lần đèn đỏ chỉ khiến anh vui thôi. Khi bạn đang ngủ mà cũng phải dậy like. Boy, the designs are so of the design is so cute. What score? Take my money. Okay. Take my money. You look. I cannot read the chat. How is Gil and Ozzy? They're really not missing me right now. They're living the life. They're having the time of their life. So cute. You stinky. Thanks, Abaddon! Stinky? Take you home, baby. Làm việc from 9 to 5. Anh đã thật mỏi, mà em biết về cùng ai.
đường về tuyệt nhiên là không khó, nhưng mà có lẽ sự cô đơn sẽ khiến đôi chân em mỏi đó. Ta luôn tin tình yêu như giấc mơ tuyệt vời, chỉ cần có em luôn ở bên cạnh anh thôi. Những người trong nắng ai yêu kiều, tất cả trong nhẹ nhàng tình này ấm em, anh nguyện luôn giang tay chờ che. Khi bên em anh chẳng chờ khi bay. Bầu trời kia rộng lớn như. Giữa con đường.